Hi, xin chào mọi người, mình là Kai, chào mừng mọi người trở lại với channel của Kai. Ngày hôm nay mình sẽ đem lại cho channel có một cái series mới. Tạm thời thì mình chưa biết tên là gì, nhưng mà cái mục đích của cái series này là để cho mình có thể giới thiệu về những bạn spinner khác ở trong cộng đồng người chơi Weibo Việt Nam của mình. Thì khách mời đầu tiên cũng là một khách mời rất là đặc biệt, đó là Hillbeck. Ok. Chào mọi người, mình là Hubik, đến Ờ, từ VNPS đây. em có thể giới thiệu thêm về bản thân không? Thì mình cũng mới bắt đầu chấp tay chắc cũng cỡ khoảng 2 năm thôi. Mình cũng chơi bình thường, mình cũng kiểu chỉ là muốn giao tiếp với mọi người nhiều hơn và tập thêm những cái chiêu mới này nọ thì mình có thể chia sẻ với mọi người. Lý do mà em đến với bộ môn này là cái gì? Thì có vẻ lý do của em thì cũng bình thường như mọi người thôi. Em cũng thấy những người Facebook có vẻ khá là ngầu và em cũng muốn tập theo thử. Nhưng mà sau một thời gian thì em thấy là cái bộ môn này nó đặc biệt hơn nhiều, nó không chỉ là để khoe mẽ mà là để kiểu giống như là một cái dạng mình giải tỏa mọi thứ, mình có thể giải trí với nó và tìm được bản thân mình ở trong đó nếu mà Ồ, có thể. ok. Tìm được bản thân nghe À, rất là hay. Cái đó anh muốn đào sâu thêm. Em dạ. có thể giải thích tìm hiểu về bản thân mình trong đó. Thì khi mà mình gia nhập cái Facebook này thì nếu mà mình có đủ kiến thức, mình có đủ những cái sự tìm tòi hiểu biết thì mình sẽ có thể đào sâu ra được những cái sự riêng của mình, cái nét riêng của mình. Và cái nét riêng đó là cũng là một trong những thứ gọi là đặc thù của mình, chỉ có một mình có thôi. Thì đó là một điều đặc biệt có thể khiến mình cảm thấy tự hào chẳng hạn. Cảm thấy mình có vẻ được mọi người nếu như mọi người chấp nhận được nó, chấp nhận được cái sự riêng biệt của mình trong Facebook thì đó là một chuyện hết sức là đáng mừng. Nó giống như là tìm ra được một cái gì đó, cái cá tính của mình có một cái gì đó nó rất là độc nhất vô nhị ha. Dạ đúng rồi anh. Ừm. Cái này có một cái điểm này đặc biệt là anh cũng đồng cảm với em, có nghĩa là mình không có cần hoàn toàn phải tập theo một ai đó hay là hoàn toàn phải quay theo một thần tượng mà mình đang có hoặc đã từng có, mà mình từ Dạ, những cái nền tảng đó mình có thể phát triển thành một cái gì đó rất là mình, rất là dạ có rất cái là tên riêng riêng biệt. cho mình, rất là riêng biệt, không Dạ, có lẫn vào đâu được. Đặc biệt dạ đúng là rồi ạ. cái phong cách của em nó rất là riêng biệt, rất là của riêng em, nhìn là biết ai đang quay liền. Dạ. Lúc ban đầu á thì em sẽ định hướng là em muốn trở thành như thế nào? Thì thực ra là lúc ban đầu là em chưa có một cái định hướng gì cụ thể cho bản thân mình cả. Em chỉ muốn là quay để cho vui thôi, chứ thực ra là cũng không có kiểu ý định sâu xa gì hết. Nhưng mà khi mà tập từ từ thì mình cũng thấy là cái môn này nó hợp với mình và mình có thể phát triển nó lên và phát triển bản thân mình lên nữa. Cho nên là em cứ tập thôi, và dần dần thì cái mục đích của em là kết nối được với mọi người, với những người Facebook khác ở trên thế giới, càng nhiều càng tốt. Em chỉ muốn như vậy thôi. Ừm, cái định hướng đó của em cũng rất là rõ ràng ha, kiểu quay để kết nối với mọi người để mà có thể giao tiếp ha, như em nói ban đầu là em muốn nói chuyện giao tiếp với các bạn bè trên thế giới có chung sở thích, đúng không? Dạ đúng rồi ạ. Thì em thấy cái thứ mà bản thân mình thưởng thức nhất trong Facebook là cái gì? Em thấy cái thứ mà em thấy vui nhất là em có thể Ừm, kiểu tìm ra được những cái mới mà chỉ có tới mình có thể làm được thôi, và mình có thể chia sẻ cái điều đó cho tất cả mọi người xung quanh mình. Giống như là ngày nào thì em cũng có thể tạo ra được vài cái chiêu mới ừm, kiểu như thế này. Tuy là nó chỉ là những chiêu nhỏ, nhưng mà khi mà mình tích lại từ từ thì nó sẽ cho là một cái vốn vốn từ điển Facebook. Em ừm, tạm gọi vậy. Em muốn giống như là trở thành một cái từ điển Facebook sống trong thế giới vậy đó. tức là tìm ra những cái khái niệm, những cái chiêu mà nó gắn liền với em, phải không? Kiểu như là Dạ. em tìm ra em là cái người khám phá, hay là cái đó cũng rất là hay, tại vì có nhiều người á thì họ muốn chơi cho thật hay để mà thắng những cái giải đấu, hay là
làm nên tên tuổi của bản thân mình, thậm chí là sự nổi À, tiếng, chơi vì sự nổi tiếng thì cũng rất là phổ biến. Nhưng mà em lại là bây giờ có những cái khái niệm như thế này, những cái trick như thế này, mà em muốn là người đầu tiên khám phá ra nó. Và sau này người ta học những cái trick đó, người ta sẽ nói là ngày trước là Hiếu biết là nghĩ ra cái này kia, đúng không? Đại khái là như dạ đúng vậy. vậy. Dạ đúng vậy. Nó rất là cụ thể và nó rất là hay, tại vì anh rất là ấn tượng. Mình bắt đầu làm cái series này á là vì cái sự phát triển của cộng đồng Weibo Việt Nam mình nó đang đi lên rất là tốt, và thậm chí có thể Dạ. nói là dữ dội. Và có những gương mặt sau 2 cái kỳ thi VNPST 2 năm vừa rồi, thì nó xuất hiện nhiều gương mặt, nhiều cái tên mà mình là ban giám khảo, mình coi video mà mình hết sức bất ngờ luôn, không có thể nào tưởng tượng được tại sao lại có những cái người lại giỏi đến như vậy. Dạ. Nên anh lại muốn là giới thiệu các em đến với lại các bạn có thể hiểu hơn cái giống như là cái triết lý mình chơi vì cái gì, hay là mình thưởng thức cái gì, mình vui vì cái gì trong bộ môn này. Đối với em, anh có một cái tweet lần trước anh có tweet trên Twitter, thì anh nói là Weibo nó giống như là một cái social art, có nghĩa là một cái môn nghệ thuật xã hội. Nói ngắn gọn, nó giống như là một cái phương tiện để mà mình có thể giao tiếp với bạn bè thế giới, những người chia sẻ và tham gia những cái cộng đồng để mà mọi người có thể cùng nhau phát triển. Thì em nghĩ cái chuyện có một người nào đó hay là biết đến một người nào đó để mà em có thể nói chuyện về Weibo thì nó có quan trọng không? Em có nghĩ nó quan trọng không? Dạ em nghĩ là cái vấn đề đó là cực kỳ quan trọng luôn anh. Tại vì cái việc mà mình gắn kết được với mọi người thì mình sẽ có cơ hội phát triển nó mạnh mẽ hơn là chỉ cho một mình. Tại vì cái việc Weibo này là có thể học từ bất kỳ ai, bất cứ đâu. Và nếu mà tham gia được Twitter hoặc là như anh nói thì ở trên đó thì nó có nhiều cái material nó khá là xịn sò, mà ngay cả trong cộng đồng VNPS mình cũng chưa chắc là đã có nữa, cho nên là phải gắn kết càng tốt thì mình mới có thể phát triển mạnh mẽ được, nếu mình muốn như vậy. Mà từ một cái người chơi thuần túy thì họ sẽ không nghĩ là cái chuyện kết nối với những người khác nó quá là quan trọng. Làm thế nào để mà em có được cái động lực để mà chịu khó đi ra tìm tòi, chịu khó học hỏi từ người khác? Dạ, em thì đó không phải là sự chịu khó anh, đó là một cái sự thúc giục từ bên trong mình, là nó không phải là một cái sự gì đó quá là khó khăn, mà là đó là một cái mong muốn được hiểu biết, mong muốn được học hỏi thêm về những cái kỹ thuật Weibo này. Bởi vì có nhiều thứ để mình học quá, đúng không? Ở ngoài kia nó có nhiều thứ để học quá, chứ nó đâu có chỉ giới hạn ở trong một cái khuôn viên nào đó, nó đâu có chỉ có nhiêu đó đâu. Nó còn hôm nay như vậy, cái ngày mai lại có bạn này khám phá ra cái kia, rồi lại kết hợp lại với nhau lại ra một cái thứ khác. Nó rất là diverse ha, kiểu nó rất là đa dạng và phong phú. Thành ra là anh cũng rất là thích cái khía cạnh đó của bộ môn này, nên cứ lên coi và có động lực. Rồi thậm chí mình ngồi mình tự mình quay, mình cũng tràn đầy động lực đến từ khắp mọi nơi, đúng không? Kiểu ngồi sao cái này nó hay ta, kiểu nó lạ mấy người này chưa làm bao giờ đó, kiểu như vậy. Giống như em là em đào sâu vào cái fishtail, rồi những cái phiên bản của nó hả, nhiều cái variations của nó thì ok. Thì em có thể chia sẻ thêm mà tại sao làm ngư dân nó lại vui không? Fisherman. Fishman. Thì theo em thì cái việc Weibo đối với em thì em thích nó là một sự khám phá hơn là một sự kiểu phát triển sâu về mặt nghệ thuật đó. Em phải là một người theo khía cạnh mỹ thuật, quay đẹp, mà là theo khía cạnh technical, là nó quay mà nó có một cái sự nói cái kỹ thuật hả? Cái tính kỹ thuật của nó cao. Đúng rồi, tính kỹ thuật cao hơn là về mặt nghệ thuật. Cho nên là em thích việc đào sâu về những cái
Tale này thì cũng vì nó vui thôi, em thấy là nó thú vị, và khi mà mình lần đầu làm được nó thì tự nhiên mình giống như là được khám phá một thế giới mới vậy á. Mình cảm thấy là nó mới mẻ quá, và mình phải mình là người phải đào sâu nó thôi, chứ không ai khác được. Vậy có nghĩa là khi mà em đi vô cái vùng đất đó có vẻ như em hơi cô đơn ha, kiểu một mình phải tự định nghĩa, tự coi cái này là cái gì, chứ không có ai nói trước cho em. Ví dụ như một người theo cái phong cách của Hàn Quốc ngày xưa, kiểu old school, thì họ có sẵn những cái material, có sẵn những cái trick rồi link rồi nhiều cái để tham khảo. Còn em là em thích đi khám phá, đúng không? Dạ đúng rồi, Kiểu một người như dẫn đầu hơn. đó là dẫn đầu trong cái bộ môn xuống biển, không? càng nhiều cá càng tốt, kiểu vậy. Dạ đúng rồi, bắt càng nhiều càng tốt. Càng nhiều càng tốt, cái ra những cái giống mới rồi những cái kích cỡ khác nhau. Kích cỡ. Thì cũng có cá lớn cá bé, đúng không? Dạ. Ok, vậy thì nếu mà cho em một lần gọi là ngày cuối cùng để mà quay bút á, thì em sẽ nói gì với các bạn khác để các bạn có động lực tiếp tục phát triển? Nếu là ngày cuối cùng hả anh? Có vẻ khó à. Thì thật sự thì cái bộ môn này thì em thấy nó như là một dạng thiền định hơn. Nó là một dạng để thư giải, một dạng thư giãn đầu óc, có thể giải tỏa những cái căng thẳng trong cuộc sống. Thì em nghĩ cái này là giống anh nè. Dạ, thì em nghĩ là thật sự thì không nên ép bản thân mình làm quay bút, không nên ép mình như vậy, tại vì như vậy thì mình sẽ lại mất đi cái sự hứng thú của nó. Là em nghĩ là nếu như mà em được lời khuyên á, thì em sẽ nói là chỉ dừng quay mà mình thích thôi, mình thích thì mình quay thôi, mình không thích mình không quay cũng không sao. Nhưng mà nếu mà mình muốn thật sự là muốn đào sâu vô nó thì cái việc đào sâu lúc nào cũng vậy thì mình cũng phải đều cố gắng hết. Nhưng mà nếu mà mình muốn chơi theo kiểu chill, mình chơi để thỏa mãn cái bản thân mình thì mình chỉ cần quay cho vui thôi, và khi nào mình dừng cũng được, mà khi nào mình muốn bắt đầu lại cũng được, không bao giờ là quá trễ hay là quá muộn cả. Câu trả lời xuất sắc luôn. Nói thêm về cái ý quay bút giống như là thiền định thì mình cũng anh cũng đã từng nói về cái này rồi, nhưng mà có thể là anh sẽ làm thêm một cái video khác để mà phân tích cái này ra. Nhưng mà anh cũng coi nó giống như vậy đó, có nghĩa là nó có một cái gì đó rất là yên bình, nó có một cái gì đó rất là thích thú cho mình khi mà mình quay bút ha. Dạ đúng rồi, nó vui vui mà nó cũng không có gọi là ràng buộc, không có giống như đi học hay gì. Dạ, mình tự do với nó. Đó là mình có thể tìm kiếm được bản thân mình là thứ nhất, thứ hai là có được một sự tự do nhất định, không ai làm phiền cả, rồi thứ ba là như em là em có thể đi khám phá những cái thứ mà nó gọi là gì, những cái vùng đất mà nó chưa được khám phá tới, không? Chưa được. Tìm ra những cái mới để mà mình có gọi là, anh nghĩ cái cảm giác đó nó giống như là mình đóng góp một cái công sức gì đó để mà khai sáng cái bộ môn này. Nó hơi nói vậy thì nó hơi lớn, nhưng mà đại khái là khai sáng những cái khái niệm mới, những cái kỹ thuật, những cái linkage hay gì đó là mới hoàn toàn. Thì anh thấy nó rất là hay, và em là anh nghĩ một trong những người mà đam mê mà anh thấy hiếm hoi, tại vì bao nhiêu năm nay người đến người đi, mình anh ở lại thì thì cũng rất là may mắn là có những bạn, những gương mặt, những cái tên mới xuất hiện trong cộng đồng để mà ngày hôm nay anh có thể làm được một cái series, một cái video kiểu này. Em còn gì để chia sẻ không? Em cũng không biết nữa, em cũng không có gì nhiều để chia sẻ, nhưng mà em nghĩ thì cái bộ quay bút này thì em thấy mọi người là hay so sánh mình phát triển với người khác như thế nào, mình phát triển chậm hay nhanh hơn. Mà em nghĩ thì cái chuyện này mỗi người mới khác, thì không nên so sánh như vậy, thì nó sẽ tạo ra áp lực vô hình cho mình.
nó giống như là một kiểu ràng buộc khi đi học vậy á, mình không nên so sánh như vậy, kiểu nó thành cũng tích khá đó là phải tiêu không? cực. Dạ đúng rồi, vì mình thành tích á, cho nên là em nghĩ là mình cứ mình chỉ chơi thôi, rồi sẽ có một lúc nào đó thì mình tìm được cái điểm đột phá của mình sẽ có thể thăng hoa hơn nữa, mình có thể lên hơn nữa. Cái cách tiếp cận vấn đề của em vậy là rất là tốt á, tại vì chơi bộ môn này thì rất khó để mà không so sánh đúng không? Dạ. Tự nhiên cái một bạn nào đó xuất hiện kiểu một năm quay xịn, quay thấy kiểu đã vậy, xong rồi cái mình nhìn lại bản thân mình lại thấy mình chưa tới đâu, lại nản. Đó là thường xảy ra, anh nghĩ như vậy. Dạ. Và tất Dạ nhiên đúng là rồi. quan trọng nhất là các bạn đừng cạnh tranh nhau nữa, chơi vì nó vui đi, như là một cái bộ môn để mà mình giải tỏa áp lực, một bộ môn Dạ. thiền định để mà mình cái đầu óc của mình nó được thanh thản hơn. Dạ đúng rồi anh. Em quay ào ào ầm ầm vậy sao em kêu em thanh tịnh vậy em? Em quay ào ào nhưng mà thấy biển không á anh, em thấy biển trước mặt luôn. Ra biển phải không? Ra biển. Dạ ra biển rồi, tới biển. Ok đó thì cái gì ta, cái cuộc phỏng vấn nó cũng chỉ có thế thôi. Và có thể hẹn gặp em vào những cái tập tiếp theo, khi mà những cái ý tưởng của anh nó được gọi là trỗi dậy trong đầu thì sẽ mời em trên một cái chương trình khác. Dạ. Và đây cũng Em cảm ơn là rất nhiều. Dạ. ừm, Mời em tới chương trình lần này. Tại vì em cũng là một người khá là mới, nên là cũng rất là vui khi mà được anh Akai idol em mời tới chương trình của mình để giới thiệu về bản thân mình. Quá là đã. Quá là đã luôn. Nhưng mà nói ngắn gọn thì anh cũng ngán cái mác idol lắm em ơi. Dạ, idol về cái việc suy nghĩ, về cái sự suy nghĩ của mình. Biết đâu có nhiều bạn là idol em đúng không? Dạ. Giống như anh cũng idol em đó. Dạ, cảm ơn anh. Ok, cảm ơn em nhiều. Ok, và đó là cuộc phỏng vấn của mình với lại Hillbeck, một người chơi Weibo Việt Nam, ngư dân Việt Nam, và có đóng góp rất nhiều trong cái mình có thể gọi là cái từ điển của Weibo. Thì sắp tới mình tin chắc rằng những cái khái niệm cũng như là cái cách mà Hillbeck đã luôn phát triển và luôn tìm thấy được những cái động lực trong Weibo của mình sẽ có thể truyền tải được đến các bạn. Tất nhiên là keep spinning, đừng có nghĩ nhiều quá, đừng so sánh quá. Chúng ta have fun là được rồi. Yeah. Yeah, đúng vậy.